ta chém chết mày. Nè, sao ông trùa thằng con vậy? Bà còn nói thì đúng là mẹ nào con nấy mà. Thấy tiền thì sáng mắt, không trồng vàng thì là hốt hụi, khiến cho đứa con bắt trước muốn khỏi làm là có tiền. Thiệt là phiền quá đi, khi không sao tới tôi. Thì không hả? Đừng gây nữa ăn chè nha. Ăn chè. Không ăn. Ăn đi ba. Ông nha, cứ vậy la tôi. Thiệt là không có lòng rộng lượng mà. Đem hết tiền cho người ta vay, còn tôi không có tiền xài. Giúp người ta có gì không tốt, bây giờ hối hận đã làm vợ tôi hả? Vậy nghĩa là ông hối hận cưới tôi hả? Có phần nào đó. Ôi đừng gây. Má thì thiệt hơi cô nặng về tiền, nhưng mà cũng vì tiết kiệm mà thôi. Không lẽ ba muốn có người vợ xài tiền phung phí